Công an huyện Bình Sơn đề xuất cơ quan chức năng cấm xuất cảnh đối với Võ Duy Hoàng nhưng anh trai nạn nhân trong vụ tạt axit đã bất ngờ rời khỏi Việt Nam sớm hơn dự kiến. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng. Anh trai vội vã về nước 2 ngày sau khi em bị tạt axit liên quan đến vụ anh Võ Duy Nghiêm, Việt kiều Canada 26 tuổi, quê xã Bình Đông, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, bị tạt axit, cắt gân chân hôm mùng 5 Tết vừa qua. Cơ quan điều tra Công an huyện Bình Sơn đã có nhận dạng ban đầu về hung thủ. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng tổng hợp của chúng tôi. Theo đó, qua trích xuất camera tại khu vực xảy ra vụ việc, công an thu thập được hình ảnh hai kẻ lạ mặt bịt kín khẩu trang tạt axit rồi dùng mã tấu chém vào vùng chân nạn nhân. Hung thủ gây án bước đầu được xác định chạy xe máy màu trắng, nói giọng các tỉnh phía Bắc. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngay sau khi ra tay, bọn chúng lạnh lùng bỏ đi. Anh Nghiêm được đưa tới Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng cấp cứu rồi được chuyển sang Thái Lan tiếp tục điều trị. Vết thương của anh Nghiêm, ảnh, gia đình và xã hội. Do vụ việc liên quan đến người nước ngoài nên cơ quan điều tra hết sức thận trọng. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc của Viettel. Công an huyện Bình Sơn đã đề xuất cơ quan chức năng cấm xuất cảnh đối với Võ Duy Hoàng, quốc tịch Canada, anh trai nạn nhân Nghiêm. Đề nghị cấm xuất cảnh nhằm phục vụ công tác điều tra của vụ án. Tuy nhiên, khi đang làm các bước đề nghị cấm xuất cảnh, ông Hoàng đã xuất cảnh sang Canada, lãnh đạo huyện Bình Sơn xác nhận trên báo Người Lao động. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng tổng hợp của chúng tôi. Ngày mùng 7 Tết, chỉ 2 ngày sau khi xảy ra vụ án, anh Hoàng đã bất ngờ rời khỏi Việt Nam sớm hơn so với kế hoạch ban đầu. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Ông Võ Duy Linh, bố đẻ anh Nghiêm và Hoàng, cho biết mùng 2 Tết anh Hoàng mới về Việt Nam, mùng 5 xảy ra vụ tạt axit và mùng 7 thì con trai cả trở về Canada. Lý giải về nguyên nhân quay lại Canada vội vã bất thường này, trên báo Dân Việt dẫn lời ông Linh. Cháu Hoàng cũng về Việt Nam ăn Tết cổ truyền cùng gia đình trong dịp vừa rồi. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Trung tâm Không gian mạng Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Sau khi xảy ra sự việc và Nghiêm bị thương tích nặng, Hoàng cùng ra Bệnh viện Đà Nẵng chăm em được 2 ngày. Thấy gia đình cũng đông người chăm lo cho Nghiêm và dự lường chi phí điều trị cho em trai, anh Nghiêm, sẽ rất cao, nên Hoàng quyết định quay trở về Canada sớm hơn dự kiến để đi làm kiếm tiền chữa trị cho em nó. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Chuyên cơ chuyển anh Nghiêm đi chữa trị, ảnh. VOV, trước khi rời quê để trở lại Canada, Hoàng gặp chị hai của nó và gửi lại 3.000 quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. $000 để làm chi phí chữa trị cho em, đồng thời cho biết sang làm kiếm tiền. Nếu Nghiêm chữa trị tại Việt Nam, Hoàng sẽ gửi thêm tiền về. Trung tâm Không gian mạng Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Sau đó, Hoàng từ Đà Nẵng đi luôn sang Canada, chứ không trở về nhà. Chia sẻ về bệnh tình của con trai trên trang Dinh. Việt Nam, ông Linh nói. Nghe tin công ty bảo hiểm ở Canada điều động chuyên cơ bay đến Đà Nẵng cùng ekip nhân viên y tế đưa con trai cùng bạn gái qua Thái Lan điều trị, gia đình yên tâm phần nào. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của chúng tôi. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng tổng hợp của chúng tôi. Tuy nhiên, lòng tôi vẫn lo lắng nhiều cho đôi mắt của con tổn thương nặng sau khi bị kẻ lạ tạt axit. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của chúng tôi. Nạn nhân có mâu thuẫn với một số người ở Canada theo bác sĩ tại Bệnh viện Đà Nẵng. Thời điểm nhập viện nạn nhân Nghiêm bị bỏng 80%, bỏng sâu ở vùng mặt và tay, hai mắt giảm thị lực. Phía đầu gối và gót chân bị cắt gân đã được các bác sĩ phẫu thuật nối lại nên tình hình sức khỏe tạm ổn. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Viettel. Trung tâm Không gian mạng Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel.
anh Võ Duy Nghiêm tại bệnh viện, ảnh. Báo Tổ quốc, được biết, năm 2013, anh Nghiêm được anh Hoàng bảo lãnh sang Canada theo diện xuất khẩu lao động và làm việc cho anh trai tại tiệm nail. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng. Đến năm 2014, anh Nghiêm yêu chị Trâm rồi tách ra làm ăn riêng. Năm 2018, nam thanh niên trẻ cùng bạn gái mở tiệm nail ở thành phố Vancouver, Canada. Trả lời VTC News tại Bệnh viện Đà Nẵng, nạn nhân Võ Duy Nghiêm cho biết, trong cuộc sống anh cũng có mâu thuẫn với một số người nhưng chỉ là những chuyện nhỏ, vặt vãnh. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tôi đã cung cấp các thông tin cho cơ quan công an. Trong cuộc sống dù có mâu thuẫn với người này, người kia nhưng tôi không dám nghi ngờ ai đã ra tay tàn ác với mình. Giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng. Tất cả phải chờ kết quả điều tra của cơ quan công an, anh Nghiêm nói trên báo này. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Tối ngày mùng 9 tháng 2, mùng 5 Tết, anh Võ Duy Nghiêm chạy xe máy chở bạn gái Nguyễn Thị Ngọc Trâm, 26 tuổi, quốc tịch Canada, đi ăn tối. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Khi cả hai đến gần khu vực bãi biển Khe 2, xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, thì bị hai kẻ lạ mặt áp sát, tấn công. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Chúng tạt axit khiến anh Nghiêm bị bỏng toàn thân, còn bạn gái ngồi phía sau bị bỏng nhẹ. Sau khi tạt axit, anh Nghiêm loạng choạng rồi ngã xuống đường. Bọn chúng còn rút dao chém 3 nhát vào khớp gối và gân chân của anh Nghiêm rồi lên xe tẩu thoát. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc của Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng. Đêm ngày 15 tháng 2, phía bảo hiểm ở Canada đã cử nhân viên y tế qua Việt Nam để đưa nạn nhân về nước tiếp tục điều trị bằng chuyên cơ. Tuy nhiên, do thời gian bay về Canada hơn 20 tiếng nên anh Nghiêm được chuyển sang Thái Lan tạm điều trị chờ sức khỏe ổn định. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng.